Chúa nhân ái và từ bi chăm bận mình và giàu ân phúc. Chúa từ tâm với hết mọi loài và từ ái với mọi sinh linh. Lạy Chúa khi Ngài rộng mở tay ban là bao sinh vật thỏa thuê muôn vàng. Chúng sinh hết lòng cậy trông nơi Chúa là nguồn mạch sự sống. Chúa rộng tay chúng phúc cho đời, mọi loài mãi sẽ được non nê. Lạy Chúa.